Đã bao giờ bạn thấy thị trường bỗng trở nên quá đúng? Khi mọi tiếng nói đều vang lên như một bản hợp xướng đầy tự tin, giá sẽ còn lên nữa. Khi nỗi nghi ngờ dường như tan biến và người ta không còn chừa chỗ cho nỗi sợ. Chính trong những khoảnh khắc tưởng như bình yên nhất ấy lại ẩn chứa con sóng ngầm dữ dội nhất. Bởi trong trading, khoảnh khắc nguy hiểm nhất thường là lúc mọi người tin rằng chẳng còn gì đáng sợ. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi ta không chỉ học cách đọc biểu đồ mà còn học cách lắng nghe những rung động vi tế của chính mình. Nơi tiếng ồn của đám đông được thay thế bằng sự lặng thinh đầy tỉnh thức. Trong video hôm nay, hãy cùng nhau bước vào hành trình khám phá một hiện tượng lạ kỳ nhưng đầy sức mạnh. Dấu hiệu đám đông đồng thuận. Và vì sao, chính khi đám đông đồng thanh, người tỉnh táo cần im lặng. Đây sẽ là hành trình đi vào sự tĩnh lặng, không ồn ào, không xô bồ, chỉ có bạn, thị trường và sự thật đang chờ được hé lộ trong thinh lặng. Khi đám đông đồng thuận, sự ngọt ngào của cái bẫy. Thị trường tài chính như một đại dương vô tận. Có lúc êm ả như mặt hồ trong, có khi lại nổi sóng gầm, cuốn trôi mọi chiếc thuyền không kịp xoay lái. Trader là kẻ thủy thủ đơn độc, không chỉ chèo lái giữa con sóng giá mà còn giữa sóng gió trong tâm trí mình. Nỗi sợ, lòng tham và tiếng gọi đầy mê hoặc của đám đông, tất cả hợp thành cơn bão nội tâm. Nhưng có một hiện tượng kỳ lạ mà bất kỳ ai từng sống sót lâu năm trên thị trường đều học được cách lắng nghe. Đám đông đồng thuận. Khi tất cả cùng tin rằng điều gì đó là chắc chắn, là hiển nhiên, là không thể sai được, thì đó lại là lúc ranh giới giữa thực tại và ảo tưởng trở nên mong manh nhất. Những dấu hiệu âm thầm trước khi sóng vỗ. Đám đông không bao giờ gõ cửa. Họ len lỏi như sương mù, phủ lên tâm trí từng trader một, làm mờ đi ánh sáng của lý trí. Bạn có thể nhận ra họ qua những dấu hiệu tinh tế như tin tốt dồn dập nhưng giá không còn phản ứng, nghĩa là kỳ vọng đã được định giá quá mức. Diễn đàn rộn ràng những lời khẳng định, khi sự tự tin trở thành đồng thanh, sự nghi ngờ dần bị trấn áp. Người không liên quan cũng bắt đầu hỏi mua. Khi làn sóng lan tới cả những người ngoài cuộc, bạn cần đặt dấu hỏi. Chuyên gia trên TV đồng loạt đồng thuận. Khi mọi lời khuyên giống nhau, đó có thể là hồi chuông cảnh báo hơn là sự đảm bảo. Vì sao đám đông luôn tới sau? Bởi đám đông vận hành bằng cảm xúc. Họ không đi trước sóng, họ chạy theo sóng. Họ không phản ánh tương lai, mà chỉ phản ứng với hiện tại. Và khi mọi thứ đã rõ ràng, cũng chính là lúc quá muộn. Trader thực thụ, hành động trong vùng sương mù. Nơi trực giác lên tiếng, khi bản tin còn im lặng thì chỉ xuất hiện khi trời đã sáng, nhưng cơ hội thì thường ẩn mình trong đêm. Trader tỉnh thức, người bơi ngược dòng. Trong thế giới của cảm xúc và tiếng ồn, trader tỉnh thức không vội vã ra quyết định. Họ quan sát, lắng nghe và đôi khi lặng lẽ bước sang một con đường vắng vẻ. Để làm được điều đó, họ cần tĩnh lặng nội tâm. Chỉ khi bên trong đủ lặng, ta mới nghe được âm thanh tinh tế của thị trường, tiếng gió đổi chiều trước cả khi cờ bay. Không tranh cãi với đám đông. Họ không cố gắng thắng trong tranh luận. Họ chỉ cần đúng ở khoảnh khắc thị trường chuyển mình. Linh cảm, trí tuệ vượt qua logic. Có lúc, bạn sẽ thấy một điều gì đó không ổn, dù mọi chỉ báo đều đẹp. Đó không phải là mê tín, mà là giác quan thứ 6, sinh ra từ trải nghiệm, từ nỗi đau và từ sự quan sát không ngừng. Trading, trò chơi của sự tỉnh thức. Hãy nhớ, bạn không cần đúng hơn người khác, bạn chỉ cần đúng trong khoảnh khắc thị trường quay đầu. Và thường thì, sự thật không nằm trong tiếng hò reo mà ẩn mình nơi góc khuất của sự hoài nghi. Hãy nhớ lại những cú sụp đổ khét tiếng, .com 2000, subprime 2008, crypto 2021. Tất cả đều bắt đầu bằng sự đồng thuận tuyệt đối và kết thúc bằng nỗi kinh hoàng tuyệt đối. Đừng đi khi mọi người cùng chạy. Thị trường luôn có cách khiến số đông ngạc nhiên, và trong trò chơi này, kẻ sống sót không phải là người nhanh nhất mà là người đủ tỉnh táo để dừng lại. Khi tiếng reo hò vang lên quá lớn, có thể đó là lúc bạn nên đóng laptop lại và đi dạo bên bờ biển. Dấu hiệu đồng thuận, chiếc la bàn của tâm hồn trading. Nó không phải là công cụ kỹ thuật, không hiện lên trong biểu đồ. Nhưng nếu bạn biết lắng nghe, nó chính là chiếc la bàn bên trong, giúp bạn điều hướng giữa biển khơi mù mịt. Nó không giúp bạn luôn đúng, nhưng sẽ giúp bạn tránh những cú đổ sập mà đám đông không bao giờ thấy trước.
Cảm ơn bạn đã cùng Ngẫm Trading ngồi lại hôm nay. Nếu bạn cảm thấy bài học hôm nay có giá trị, hãy chia sẻ nó, không chỉ để lan tỏa kiến thức, mà để đánh thức sự tỉnh thức trong cộng đồng trader. Và nếu bạn đang trên hành trình tìm kiếm sự thật giữa muôn vàn sắc màu thị trường, hãy tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi. Nơi mà mỗi thanh nến là một nhịp thở, mỗi cú ngã là một bài học, và mỗi lần im lặng là một cơ hội để trưởng thành. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục ngẫm để lớn lên trong tĩnh lặng.